trò chơi lắp ráp công thức hóa học của hợp chất nhằm giúp các bạn viết đúng công thức hóa học. Đây cũng là kiến thức xuyên suốt bộ môn hóa. Và nếu bạn nào chưa đăng ký kênh thì hãy vui lòng nhấn đăng ký, nhấn like, chia sẻ để cô có thêm động lực để làm thêm nhiều video có ích để giúp các em học tập tốt hơn. Trước hết cô mời các bạn quan sát hình ảnh thực tế của một số hợp chất như hợp chất carbon dioxide ở dạng rắn còn gọi là đá khô, có công thức là CO2, dùng để tạo khói trong các tiệc sinh nhật, đám cưới. Hợp chất nước ở dạng rắn còn gọi là nước đá, có công thức H2O. Hợp chất muối ăn sodium chloride có công thức NaCl dạng rắn. Hợp chất KMnO4 còn gọi là thuốc tín. Hợp chất oxit sulfuric có công thức H2SO4. Và mỗi hợp chất đều có công thức hóa học riêng, được đặc trưng bởi số lượng nguyên tử của mỗi nguyên tố trong hợp chất. Và khi viết công thức hóa học của hợp chất thì người ta phải viết đúng về thành phần cũng như số lượng của mỗi nguyên tử của mỗi nguyên tố. Cô giả sử công thức hóa học của hợp chất hai nguyên tố là A lớn A nhỏ x, B lớn B nhỏ y. Trong đó A lớn B lớn là ký hiệu nguyên tố hoặc nhóm nguyên tố, còn A nhỏ B nhỏ lần lượt là hóa trị của A lớn và B lớn. X, Y lần lượt là chỉ số nguyên tử của nguyên tố AB. Và hóa trị và số nguyên tử của mỗi nguyên tố trong hợp chất được sắp xếp hoặc được liên kết theo một quy tắc nhất định, gọi là quy tắc liên kết hay quy tắc hóa trị. Quy tắc hóa trị được phát biểu như sau: tích của chỉ số và hóa trị của nguyên tố này bằng tích của chỉ số và hóa trị của nguyên tố hoặc nhóm nguyên tố kia. Từ đó ta suy luận ra được biểu thức A nhân x bằng B nhân y. Do vậy, chúng ta có thể và rồi ta sẽ rút ra được tỷ lệ A chia B lại bằng Y chia X. Và lúc này hai phân số bằng nhau cho nên ta sẽ suy luận là như vậy A sẽ bằng Y và B bằng X. Và lúc này ta chỉ việc thế giá trị A thay cho giá trị Y và giá trị B thay cho giá trị X. Như vậy công thức lúc này sẽ là A lớn A nhỏ và B nhỏ, B lớn B nhỏ và A nhỏ. Hay nói đúng hơn, hóa trị của nguyên tố này là chỉ số nguyên tử của nguyên tố kia và ngược lại. Do vậy, dựa vào suy luận trên, khi viết công thức hóa học của hợp chất, đặc biệt viết về số nguyên tử của mỗi nguyên tố trong hợp chất, ta chỉ việc thay hóa trị của nguyên tố này bằng số nguyên tử hoặc nhóm nguyên tử của nguyên tố kia là chúng ta đã viết đúng được công thức hóa học của hợp chất. Do vậy, để viết đúng công thức hóa học của hợp chất, chúng ta ngoài việc học thuộc hóa trị của mỗi nguyên tố hoặc nhóm nguyên tố ra, chúng ta cần phải biết thay thế hóa trị của nguyên tố hoặc nhóm nguyên tố này bằng chỉ số nguyên tử của nguyên tố hoặc nhóm nguyên tố kia. Để ghi nhớ về hóa trị của mỗi nguyên tố hoặc nhóm nguyên tố thì chúng ta cần phải học thuộc. Ngoài học thuộc bài ca hóa trị ra, chúng ta cần phải học thuộc hóa trị của các nhóm nguyên tố cơ bản. Nào, các bạn đã học thuộc hóa trị chưa? Bây giờ chúng ta bắt đầu lắp ráp công thức hóa học. Trước nhất
mời các bạn chuẩn bị một tờ giấy trắng, một cây bút để chúng ta viết ký hiệu các nguyên tố hóa học ra. Sau đó chúng ta sẽ đem lắp ráp các nguyên tố này với một số nhóm nguyên tố cơ bản. Đồng thời chúng ta cần phải nhớ hóa trị của nguyên tố hoặc nhóm nguyên tố để khi lắp ráp và viết công thức hóa học được chính xác. Trước tiên chúng ta sẽ lắp ráp các nguyên tố trên với nhóm đầu tiên là nhóm Cl. Nhóm Cl còn gọi là nhóm chloride, có hóa trị 1. Và nguyên tố K ghép với nguyên tố Cl, ta sẽ được hợp chất KCl. Nguyên tố K và nguyên tố Cl đều có hóa trị 1. Do vậy, chỉ số nguyên tử của mỗi nguyên tố này là 1 và chúng ta không cần viết chỉ số nguyên tử vào trong công thức hóa học nữa. Và công thức hóa học của hợp chất đúng sẽ là KCl. Tương tự với nguyên tố Na ghép với nguyên tố Cl, Na cũng có hóa trị 1 và Cl cũng có hóa trị 1, cho nên công thức hóa học đúng là NaCl. Và nguyên tố tiếp theo, nguyên tố Ca ghép với nguyên tố Cl. Ca có hóa trị 2, do vậy chỉ số nguyên tử của nguyên tố Cl sẽ là 2. Tương tự nguyên tố Mg ghép với nguyên tố Cl, ta sẽ được hợp chất MgCl2. Chỉ số nguyên tử của nguyên tố Cl sẽ được thay bằng hóa trị của nguyên tố Mg là 2. Công thức hóa học đúng sẽ là MgCl2. Tương tự với nguyên tố Al ghép với nguyên tố Cl, Al có hóa trị 3, do vậy chỉ số nguyên tử của Cl sẽ là 3, còn chỉ số nguyên tử của Al là 1. Do hóa trị của Cl là 1 thì chúng ta không cần viết. Tương tự nguyên tố Zn ghép với nguyên tố Cl, Zn có hóa trị 2, cho nên chỉ số nguyên tử của Cl sẽ là 2. Và nguyên tố Fe ghép với nguyên tố Cl, Fe có hóa trị 2 và hóa trị 3, cho nên có hai công thức là FeCl2 và FeCl3. Tương tự nguyên tố Sn ghép với nguyên tố Cl có hai hóa trị, cho nên ta cũng được hai công thức là SnCl2 và SnCl4. Chỉ cũng có hai hóa trị nên có hai công thức hóa học là PbCl2 và PbCl4 với hóa trị của chỉ là 24. Tương tự H ghép với Cl ta được hợp chất HCl và hợp chất Cu ghép với Cl ta sẽ được 2 hợp chất, đó là CuCl và CuCl2. Do Cu có hai hóa trị 1 và 2, hợp chất Hg liên kết với Cl ta sẽ được HCl2 và Ag ghép với Cl ta sẽ được AgCl. Do Ag và Cl đều cùng hóa trị đều là 1. Đầu tiên chúng ta sẽ đi ghép K với NO3, ta sẽ được công thức là KNO3. K hóa trị 1, NO3 hóa trị 1, cho nên công thức đó đúng là KNO3. Tương tự Na ghép với NO3, ta sẽ được NaNO3. Và Ca ghép với NO3, Ca hóa trị 2, cho nên nhóm NO3 sẽ có hai nhóm là CaNO3 hai lần. Tương tự Mg cũng có hóa trị 2, cho nên ta sẽ được MgNO3 hai lần. Và Al có hóa trị 3, cho nên ta sẽ được là AgNO3 3 lần, và Zn hóa trị 2 ta sẽ được ZnNO3 2 lần. Và Fe có hai hóa trị, cho nên ta sẽ được hai công thức FeNO3 2 lần và FeNO3 3 lần. Và Sn có hai hóa trị là 24, ta cũng được hai công thức là SnNO3 2 lần và SnNO3 4 lần. Tương tự Pb ghép với NO3 cũng có hai hóa trị là 24, cho nên ta sẽ được hai công thức là PbNO3 2 lần và PbNO3 4 lần. Tương tự
với OH. SN có hóa trị 2 và hóa trị 4, do vậy ta được hai hợp chất là SN hoạt 2 lần đối với SN có hóa trị 2 và SN hoạt 4 lần đối với SN có hóa trị 4. Tương tự, ta lắp ráp Pb với OH, ta cũng được Pb OH 2 lần đối với Pb hóa trị 2, và ta sẽ đi lắp ráp các nguyên tố trên với các nhóm nguyên tố có hóa trị 2 như là SO4, NO3, CO3. Ví dụ ta lắp ráp ZN với SO4, ZN có hóa trị 2, SO4 có hóa trị 2, vậy công thức đúng sẽ là ZN SO4. Và sắt có hai hóa trị, khi lắp ráp với SO4 ta sẽ được là hai công thức. Sắt 2 sẽ là FeSO4, sắt 3 sẽ là Fe2SO4 3 lần. Tương tự, SN có hai hóa trị 2 và 4, cho nên công thức hóa học đúng ở đây sẽ có hai công thức là SnSO4 đối với SN có hóa trị 2 và SnSO4 2 lần đối với SO4 có hóa trị 4. Bởi vì lúc này ta áp dụng là tích của chỉ số và hóa trị của nguyên tố này bằng tích của chỉ số và hóa trị của nguyên tố kia. Như vậy ta sẽ lấy hóa trị của SO4 là 2 nhân với 2 nhóm SO4 sẽ là 4, sẽ bằng số nguyên tử của SN là 1 nhân với hóa trị của nó. Tương tự với chì, ta cũng được là PbSO4 đối với chì 2 và PbSO4 2 lần đối với chì 4. Và đối với H ghép với SO4, ta cũng được công thức hóa học là H2SO4. Tiếp theo, ta lắp ráp lần lượt các nguyên tố trên với nhóm carbonate. Carbonate có hóa trị 2. Đầu tiên ta cũng lắp ráp nguyên tố K với CO3, ta sẽ được là K2CO3. Với hóa trị của CO3 thay vào số nguyên tử của K. Tương tự Na, ta cũng được Na2CO3 và Ca ghép với CO3, ta sẽ được CaCO3, chúng có cùng hóa trị 2. Và MgCO3 vì có cùng hóa trị 2. AlCO3, lúc này ta có chỉ số Al sẽ là 2 và nhóm CO3 sẽ có 3 nhóm, cho công thức đúng sẽ là Al2CO3 3 lần. Zn với CO3, Zn có hóa trị 2, CO3 hóa trị 2, cho nên công thức đúng là ZnCO3. Và Fe có hóa trị 2 thì ta sẽ được công thức là FeCO3. Fe có hóa trị 3, ta sẽ được Fe2CO3 3 lần. Tương tự với các nguyên tố trên, ta cũng lắp ráp với nhóm PO4. Nhóm PO4 còn gọi là nhóm phosphate. Nhóm phosphate có hóa trị 3. Và đầu tiên ta cũng lắp ráp nguyên tố K với nhóm PO4. Nguyên tố K có hóa trị 1, nhóm PO4 có hóa trị 3. Do vậy, chỉ số phân tử và chỉ số nguyên tử của K sẽ là K3 PO4. Số nguyên tử của K chính là hóa trị của nhóm PO4. Còn lại, số nhóm PO4 sẽ là hóa trị của nguyên tố K là 1. Tương tự, ta lại lắp ráp Na với PO4 thì ta được công thức là Na3 PO4. Tiếp theo,
ta sẽ lắp ráp nguyên tố Ca với nhóm PO4. Ca có hóa trị 2. Do vậy, số nhóm PO4 sẽ là PO4 2 lần. Còn lại số nguyên tử của Ca sẽ là 3 theo hóa trị của nhóm PO4. Do vậy, công thức đúng sẽ là Ca3 PO4 2 lần. Tương tự Mg lắp ráp với nhóm PO4 ta cũng được là Mg3 PO4 2 lần. Với nguyên tố Al lắp ráp với nhóm PO4, Al có hóa trị 3, PO4 có hóa trị 3, nên công thức đúng sẽ là AlPO4. Như vậy, số hóa trị của các nguyên tố hoặc nhóm nguyên tố bằng nhau thì ta chỉ cần viết nó có một nguyên tố hoặc một nhóm nguyên tố thôi. Tương tự với Zn, với Fe và với Sn. Với Sn mà hóa trị 2 thì ta cũng được là Sn3 PO4 2 lần. Với Sn hóa trị 4 thì ta sẽ được là Sn3 PO4 4 lần. Tương tự với chì chính là Pb ghép với PO4 thì ta được là Pb3 PO4 2 lần với chì hóa trị 2. Và nếu chì hóa trị 4 thì ta được là Pb3 PO4 4 lần. Tương tự với H ghép với PO4, H có hóa trị 1 cho nên là chỉ số nguyên tử của H sẽ là 3, H3 PO4. Và tương tự với Hg PO4 thì ta được là Hg3 PO4 2 lần. Với Ag PO4 ta sẽ được Ag3 PO4. Và ta tiếp tục lắp ráp với một số nhóm khác, ví dụ là nhóm Y hoặc là nhóm Br hoặc nhóm Cl thì chúng ta đã lắp ráp rồi. Ví dụ nhóm Y khi lắp ráp nguyên tố K vào thì ta được là Ki. Na lắp ráp với Y ta được NaI. Và việc lắp ráp các hợp chất chúng ta cần phải thực hiện lại nhiều lần, lần lượt các nguyên tố chúng ta đem ghép với các nhóm nguyên tố cơ bản thì chúng ta sẽ có được các công thức hóa học viết đúng, nhuần nhuyễn, chính xác về hóa trị của nguyên tố cũng như nhóm nguyên tố. Ví dụ như chúng ta có thể lắp ráp lại các nguyên tố trên với nhóm OH, nhóm SO4, rồi là nhóm CO3, nhóm NO3 và nhóm phosphate PO4. Và chúng ta có thể xem đi xem lại video này để nhớ hơn về công thức hóa học của hợp chất, để chúng ta biết cách lắp ráp công thức hóa học và nhớ khắc sâu kiến thức về hóa trị của nguyên tố và nhóm nguyên tố. Như vậy, để viết công thức hóa học đúng, ta chỉ cần thay chỉ số nguyên tử hoặc nhóm nguyên tử của nguyên tố này bằng hóa trị của nguyên tử hoặc nhóm nguyên tử của nguyên tố kia và ngược lại. Do vậy, chỉ số nguyên tử của nguyên tố B sẽ là hóa trị của nguyên tố A và ngược lại, hóa trị của nguyên tố B sẽ là chỉ số nguyên tử của nguyên tố A. Và ta chỉ cần lấy một ví dụ điển hình, ví dụ ghép nguyên tố nhôm với nhóm SO4. Nguyên tố nhôm có hóa trị 3, SO4 có hóa trị 2.
Và lúc này chỉ số nguyên tử của nhóm SO4 sẽ là hóa trị của nguyên tố nhôm là 3. Và ngược lại, hóa trị của nhóm SO4 sẽ là chỉ số nguyên tử của nguyên tố nhôm. Do vậy công thức hóa học đúng sẽ là Al2SO4 3 lần. Và ta lưu ý số nguyên tử hoặc số nhóm nguyên tử là 1 thì chúng ta không viết. Và đó, phần trò chơi lắp ráp công thức hóa học của cô đến đây là tạm dừng. Bí quyết để viết công thức hóa học nhanh và đúng nằm tất cả ở đây. Nếu các em thấy hay, hãy nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ để động viên tinh thần. Xin cảm ơn các em rất nhiều.